Chào mừng các bạn quay lại với kênh Hùng Anh DIY. Thì hôm nay mình hướng dẫn các bạn thực hiện làm một cái con robot, gọi là con robot dò lai nha các bạn. Thì đây là một cái con robot lần trước mình làm cho tránh vật cản nha các bạn. Thì kinh nghiệm làm sau khi mình làm cái con robot đó lần trước, các bạn nhớ là nó chỉ có hai bánh xe trước này nè, nó không có bánh xe sau, nó chỉ có bánh xe xoay thôi. Thì đối với loại robot dò lai á, là mình không thể dùng hai bánh được, mình phải dùng bốn bánh. Cái đó là cái kinh nghiệm thứ nhất. Cái kinh nghiệm thứ hai nữa là mình có thể dùng hai sensor dò lai, nhưng mà phải làm nó rộng vậy đó, thì nó dò mới tốt. Và cái đường lai nó phải to khoảng chừng 40 mili á, thì nó mới hoạt động được các bạn. Cái đó là hai cái. Còn nếu mà mình muốn mà nó chạy chính xác á, thì mình phải sử dụng một cái loại sensor dò lai mà loại 5 mắt hoặc là 7 mắt vậy đó, thì nó sẽ chạy ngon lành hơn ha. Còn đây là mình làm đơn giản. Thì đầu tiên mình sẽ làm đơn giản cho các bạn thấy là mình chỉ dùng hai sensor thôi, thì nó bám theo đường lai nó chạy đó. Rồi mình bắt đầu lên máy tính để mình lập trình các bạn nha. Các bạn ơi, thì đây là cái động cơ ha. Thì cái robot nó nằm đây các bạn. Mình cắm dây USB cho nó ha. Rồi thì bắt đầu mình giải thích về cái mạch trước. Ở đây mình có vẽ cái mạch ra cho các bạn. Thì ở đây nó khác cái video lần trước mà mình làm cái con robot tránh vật cản các bạn. Thì mình lấy y chang cái mạch đó, mình vẽ thêm hai cái động cơ. Vậy. Rồi mình lắp thêm hai con sensor dò lai. Thì đây là sensor dò lai đơn, nhưng mà trên hình đó, trên cái camera các bạn thấy mình sử dụng ở đây là ba con. Cái video kế tiếp mình sẽ làm hướng dẫn các bạn cho nó dò lai cái version 2 nó ok hơn, nó sẽ chạy ngon hơn. Nhưng mà cái cơ bản là mình dùng hai con để mọi người thấy cái cách nó làm việc ha các bạn ha. Thì ở đây rất là đơn giản, mình cũng cấp nguồn cho nó thôi, như nguồn của hai sensor, nguồn ground và nguồn dương đó, thì mình lấy từ nguồn của Arduino luôn các bạn. Và cái chân cái con sensor có sensor bên trái thì mình đưa cái cổng analog của nó A0 mình về đấu với A0 của Arduino. Ở bên đây thì cũng vậy, mình đấu về chân A1. Mình xài cái chân A0 nó có lý do các bạn, chân analog trên Arduino nó có lý do trong trường hợp mà các bạn sử dụng cái đường line mà nó có cái màu xanh đó, thì các bạn có thể so sánh dùng lệnh if mình so sánh cái giá trị analog dao động từ 0 đến 1 0,23 nó dễ hơn là giá trị digital output nha các bạn. Đó, các bạn nhớ là nó dễ hơn. Đồng thời mình đối với những cái robot này thì mình cái chân analog input nó dư nhiều, mà bên đây thì mình xài gần hết. Thì các bạn để ý cho mình là sắp tới video sau mình làm thêm sensor nữa thì mình cũng xài những cái chân analog input này cho nó hết á. Cái mạch này trong cái phần software thì nó không có cái sensor ra được nhau các bạn, với lại cái động cơ servo. Cái này cũng bài trước nhưng mà mình để nguyên vậy, tại vì cái robot này là mình làm, mình có tất cả các device này để khi mà mình muốn chạy cái chương trình tránh vật cản hay là chương trình dò lai gì mình cũng có thể xài được, nó đầy đủ hết các bạn ha. Rồi đó là cái bản vẽ, thì mình sẽ để dưới phần mô tả các bạn đâu. Còn cái này là cái phần shop, mình gọi là V1 các bạn, robot dò lai V1 ở đây. Thì các bạn sẽ dễ thấy là cái chương trình đầu tiên này để cho mọi người học hỏi thì mình làm đơn giản thôi. Thì cái phần đầu tiên này các bạn coi lại cái video trước mà mình nói về cái mạch driver cầu đôi đó các bạn, tức là 298N này. Thì mình đã làm cái video và các bạn lấy chính cái phần code đó các bạn làm tiếp nha. Thì ở đây mình chỉ có khai báo thêm hai con sensor dò lai đây thôi các bạn. Đó, hai sensor dò lai đó. Thì ở đây thì mình khai báo thêm nó ghi hai giá trị analog này vào để nó điều khiển tốc độ thôi nha các bạn. Chính là nó ghi cái giá trị ở trên phía trên này xuống thôi. Là mình set up cho nó là số 86 này các bạn. 86 là tốc độ. Ở đây mình có ghi là các bạn có thể set từ 0 đến 255, nhưng mà khi mà set tốc độ cao quá thì nó chạy, nó dò lai nó không chính xác, mà nó có thể với phần mềm này thì nó vượt qua cái line là nó chạy thẳng luôn nha các bạn. Nó stop luôn chứ, nó stop luôn. Rồi tiếp tục ha các bạn, đó là ok ha. Cái này là mình check cái giá trị tốc độ xuống cho nó. Trong trường hợp các bạn điều chỉnh thì các bạn sẽ linh động, các bạn thay đổi hai giá trị này để cho cái con robot mà nó chạy đủ tốc độ ha. Chứ không thôi nhanh quá thì cũng được, mà chậm quá thì cũng không xong. Thì lúc đó bạn đi so sánh các bạn. Trong trường hợp mà hai con sensor này nó không thấy cái đường line thì chạy thẳng, đi thẳng ha.
và khi mà bên tay trái nó bị che, bên nó đi vô đường ray rồi thì lúc đó là sao các bạn? Con xe sau bên kia nó lại ờ, nhỏ hơn, cái nhỏ hơn có nghĩa là này nó không có thấy đường ray, mà bên bên trái thấy đường ray, thì lúc đó mình cho cái chương trình là con rẽ trái các bạn. Tương tự với này các bạn cũng có thể hiểu, thì cái lúc có nghĩa là cái con xe sau bên kia nó thấy đường ray, thì chỉ có cái động cơ ngược với nó xoay thôi các bạn. Thì dưới đây các bạn có thể thấy tên led là chỉ có một động cơ nó xoay thôi. À, thì tương tự như tên right chứ, rồi tên led nó ngược lại, các bạn có thể gọi lên. Đó, chỉ có một cái động cơ phía bên đây nó được kết thôi. Đó, rồi gần đây phía dưới đây khi mà hai con sensor mà nó đều ở cái trạng thái là nhỏ hơn 500 á, có nghĩa là nó bị xoay ngang các bạn. Trong trường hợp nào nó bị xoay ngang thì mình cho nó dừng luôn. Cái này hơi lộn, cái này phải lớn hơn 500. Không có cái lệnh top này nó cũng ok các bạn, nó cũng chạy được, nhưng mà có điều mà khi mà nó đi ra khỏi hai đường line thì nó giọt luôn. Cái này mình tránh chuyện xoay ngang cho nó gần lại thôi. Rồi ok, thì mình sẽ đao chương trình này xuống các bạn ha. Rồi mình compile lại coi nó có gì sai không. Thì cái phần code là mình để phía dưới các bạn. Các bạn sẽ đao về và thử. Thì giờ mình đao xuống.